Sư tử và cá voi đều là động vật có vú. Lion and whale are mammals, animals. Dạ. Lions and whales are both mammals. Lions and whales are both mammals. Chúng có đuôi và răng to. They have tail and big teeth. Chúng bắt và ăn những con vật khác. They catch and eat other animals. Con của chúng thì sinh ra còn sống. Their babies are born alive. Và chúng uống sữa từ mẹ của mình. And they drink their They drink milk. They drink milk. They drink milk from their moms. Yeah, say again. Và chúng uống sữa từ mẹ của chúng. And they drink milk from their moms. One more time. And they drink milk from their moms. Good, thank you.